bạn đã trở lại với kênh của Hải Supercar. Hôm nay tôi là ngày đầu tiên bước vào để chế tạo con siêu xe. Thì con siêu xe này thì tôi đã tạo form cho nó từ năm 2023 và đến bây giờ là năm 2024. Thì hôm nay là buổi đầu tiên tôi quyết định để quay vào chế tạo nốt những phần còn lại của con xe. Và có nhiều ý kiến bổ sung của anh em thì tôi cũng ghi nhận, và hôm nay tôi sẽ bổ sung cái phần đầu này. Thì anh em xem, anh em thấy cái đầu nó hơi cao thì cũng có bổ sung với tôi, thì tôi xin ghi nhận. Và hôm nay tôi sẽ quyết định là hạ cho nó thấp xuống khoảng 5 cm nữa để cho nó hài hòa với cái body của nó. Trong quá trình chế tạo có thể là mình phác đồ tạo mẫu, nhưng mà có thể là mình cũng không quan sát các chi tiết nó được chỉnh chu được, cho nên là mình cũng rất cần sự đóng góp của anh em để mình rút kinh nghiệm để bổ sung cho chiếc xe này nó được hoàn thiện tốt hơn. Mình sẽ đánh dấu về cái phần độ cao của nó, sau mình cắt bỏ đi những cái phần dư thừa, và đó là sẽ hạ cái mùi xuống cho nó hài hòa với body của nó. Sẽ cố gắng là lắng nghe và sẽ thay đổi những các chi tiết không nên để, và bổ sung nó cho chiếc xe này nó được hài hòa và được độc đáo. Và cũng như các video trước các anh em xem thì mình cũng đã có nhấn mạnh về vấn đề này. Thì đây mới chỉ là phác đồ thôi, chứ nó chưa vẫn là một form mẫu cụ thể để cho nó ra đời, cho nên là mình cần thay đổi rất là nhiều các chi tiết nữa anh em ạ. Trong thời gian làm thì nó sẽ có cái độ trễ, không được như tiến độ mong muốn lắm, nhưng mình hy vọng nó sẽ ok. Ok rồi anh em, vậy là mình đã dùng nhựa composite và trám ở bên trong để cho nó ổn định cái thân gỗ của nó. Thì bây giờ bước tiếp theo là tôi sẽ dùng máy chà nhám và mài xung quanh cái la via cho nó, và tiếp tục là sẽ dùng matit là để hoàn thiện bề mặt.
là trong một thời gian mình đã sửa đổi cái phần đầu của con siêu xe này, thì mình đã hạ xuống khoảng 5 cm, và bây giờ cảm giác là nó không bị ngách cái mõm lên nữa. Thì như thế này thì mình thấy nó cũng đang được hài hòa rồi, nhưng nó còn có nhiều cái chi tiết khác để cộng vào để chúng ta kết luận là một cái body nó hoàn thiện nhá. Chứ bây giờ chúng ta vẫn chưa thể nhìn ra một cái cụ thể chính xác được. Tại vì là cái phần đầu á, thì khi mình lắp bánh, mình lắp động cơ khung sườn, thì phần đầu lúc nào nó cũng sẽ là thấp hơn ở phần đuôi. Bây giờ mình đang để như thế này là để không, nên là nó cũng đang phải bù trừ những các cái chi tiết mà mình cần phải sửa đổi nữa. Cho nên là ta cứ từ từ, tôi sẽ từ từ sẽ làm từng các cái khâu khác nhau để nó đúc kết lên một cái body nó được hoàn thiện tốt hơn. Đấy, thì như hôm nay thì mình đã cải thiện cái phần đầu này rồi, thì mình sẽ tiếp tục sẽ nghiên cứu và sẽ tìm các cái phần khác để chúng ta sẽ hoàn thiện tiếp theo nữa. Đây, mình đã cắt cái này và đã làm bã ma tít đã tỉ tuốt hết rồi. Sau này mình sẽ có dự tính là sẽ đặt cái logo ở đây hoặc là ở đây. Đấy, có hai vị trí là mình sẽ đặt, một là logo ở đây, hai là logo ở đây. Sau này chúng ta sẽ nghiên cứu sau. Cái phần đấy sẽ làm sau. Rồi, video hôm nay thì mình xin kết thúc tại đây và hẹn anh em lại video tiếp theo. Chúng ta sẽ nghiên cứu về chiếc siêu xe này trong phần tiếp theo anh em nhé. Thì trong cái video này anh em xem, nếu anh em thấy chỗ nào cần bổ sung cũng như là cần sửa đổi thì hãy comment bình luận ở dưới video để tôi có cơ hội để tiếp cận nó được sát sao hơn để phát triển con xe này được tốt hơn anh em nhé. Rồi, ok, bye bye anh em. Hẹn anh em lại video tiếp theo. Bye bye.